Cái này là khách báo là hư nút L này nha. Rồi cái này là hư kết nối nè. Cái này sao bị bung luôn đây. Ray này cho bị bung ray luôn anh. Rồi chào anh em nha. Hôm nay mình nhận được một cái hộp này anh em. Nó rất là nhiều cái tay cầm trong đây ha. Rồi bây giờ mình mở hộp coi xem cái tay cầm này bị gì nha anh em. Khách gửi qua sửa nha anh em. Khách nhờ mình sửa dùm nha. Đây anh em thấy ha. Cái tay này giống như tay Platoon ha. Tay này tay màu xanh nè. Tay này tay Platoon luôn nè. Màu cam ha. Và tay này tay màu xanh ha. Tay này tay màu xanh ha. Rồi bây giờ mình sẽ coi khách báo nó bị lỗi gì nha anh em. Đây mình trải ra nha. Quá trời tay luôn anh em. Sao thấy toàn là bị hư bên phải không vậy ta. Cái này là khách báo là hư nút L này nha. Rồi cái này là hư kết nối nè. Cái này sao bị bung luôn đây. Ray này cho bị bung ray luôn anh em. Rồi, cái này bị gãy đứt ray luôn anh em. Nó đứt cái ray phía trong này anh em thấy không. Đó, nó có một cái dây ray. Rồi cái này là mất kết nối ha. Cái bên đây hư nút R nè anh em. Ở đây là mất kết nối nha anh em. Ở đây mình thấy phần đông là bị mất kết nối nha anh em. Mình cũng không biết tại sao mà bị mất kết nối nhiều như vậy ha. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành kiểm tra từng tay nha. Ở đây có 6 cái nè. Mình sẽ kiểm tra hết tất cả 6 cái này luôn nha anh em. Rồi nếu anh em thấy những cái video của mình hay á thì hãy cho mình một nút like nha anh em. Với một cái nút đăng ký nha. Để mình có động lực á, làm nhiều video hơn để gửi đến anh em nha. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Và nếu anh em muốn donate cho mình á, hãy bấm vô nút thank nha anh em. Để mình có động lực á, và trên kinh phí á, để làm nhiều video gửi đến anh em nha. Rồi cảm ơn em rất là nhiều luôn. Mời anh em xem tiếp video để mình kiểm tra và sửa những cái tay cầm này nha anh em. Rồi bây giờ là mình sẽ cắm những cái tay cầm này vô để mình test coi nó bị gì nè anh em. Thì cái này là mình có một cái tay nó báo là mất kết nối nè anh em. Đầu để mình kiểm tra coi nó bị sao nha. Nó bị cái lỗi gì mà giật ghê nè. Giống như nó bị pin á. Cái tay này vẫn thấy nhận nha. Tay này vẫn thấy nhận nè. Mà tại sao nó bị giật như vậy. Đó anh em thấy ha. Rồi mình sẽ để qua một bên nha. Rồi mình kiểm tra tiếp cái tay khác. Vẫn bị cái tình trạng như vậy nha anh em. Nó bị giật vậy nè. Nó có giống như nó không ăn vậy anh em. Kết nối nó không được. Rồi tiếp một cái tay khác nha anh em. Tay này là hư nút R nè. Vẫn nhận nha. Thì mình kiểm tra coi phải hư nút R không nha. Đúng rồi anh em. Nó bung cái nút R rồi nha anh em. Mình nhấn nó không được nè. Anh em thấy nó cứ ngắt nè.
Bình thường mình bấm nó phải nảy ra nảy vô nha anh em, còn này thì nó hoàn toàn mà không có cái nút ở đây luôn á. Rồi hư nút R đúng rồi nha. Rồi tiếp tục, cái này là bị mất kết nối nè. Cái này mình rút ra thì nó không có nhận, nó không nhận tín hiệu ha. Này chắc bị lỗi cái mạch SLSR rồi nha anh em. Này là ghi hư kết nối nè, lúc mình cắm vô thì nó nhận ha, còn cái này là mình rút ra thì nó không nhận nè. Đó, anh em thấy nó đâu có tín hiệu kết nối Bluetooth đâu ha. Đó, rồi bỏ qua một bên luôn. Còn cái tay này là tay bên phải ha. Đây là bị gì đây? Bị hư nút L. Ok, nút L bị hư rồi nha anh em. Nút L bị lỗi nè. Nhấn nút L nhưng nó không hoạt động ha. Rồi ok. Rồi. Hai nút này vẫn hoạt động ha. Rồi bỏ qua bên luôn. Như cái này là nó bị bung anh em. Nó bị đứt ray rồi. Thì mình sẽ thay cái ray này nha. Rồi ok. Vậy là mình đã kiểm tra xong rồi nha anh em. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành sửa từng tay cho anh em xem nha. Rồi mời anh em xem tiếp video của mình. Rồi mình sửa cái máy á, anh em. Cái máy tay cầm á, nó sẽ bị hư cái nút L trước nha anh em. Rồi mình sẽ sửa cái tay cầm này trước nha. Cái tay nào dễ mình làm trước nha anh em. Rồi mình sẽ tháo cái tay cầm này ra. Anh em tháo 4 con ốc nha. Rồi kế đến đó là anh em tháo cái nắp này ra nè. Anh em cậy đây. Em dỡ ngang ra nha. Đó, anh em dỡ ngang gì. Thì cái đến đó thì anh em sẽ tháo cái chốt pin nha. Mở ra thì anh em nhớ tháo cái chốt pin. Đây. Đó. Anh em tháo luôn cái socket này. Đó. Rồi anh em kéo ra. Kế đến này anh em sẽ lật cái mặt này lên ha. Thì nó có cái socket này. Em cạy ra luôn. Em dỡ này ra. Rồi, mình bỏ này qua bên nha. Kế đến đó là mình sẽ tháo tiếp cái nắp này ra nha anh em, dỡ cái cục pin này ra nè. Thì mình sẽ thấy cái bộ 3 con ốc ha. Anh em tháo 3 con ốc này cho mình. Rồi. Mình sẽ dỡ này qua bên nha. Đó. Mình sẽ dỡ cái chốt này ra nè anh em. Em rút cái này ra ha. Rút cái này ra luôn. Rồi. Nó bị lỗi chỗ này nè anh em. Nó bị lỗi chỗ cái nút này nè. Thì anh em tháo 3 con ốc này ha.
có 3 con ốc. Anh em tháo 3 con ốc này ra thì mình sẽ lấy được nguyên cái mặt này ra nè. Ok ha, mình sẽ tháo 3 con ốc này ra. Rồi mình sẽ lấy được cái mặt này ra anh em. Đó. Thì cái nút này nó bị lỗi nè anh em, zoom vô ha. Đây, cái nút này bị lỗi nè, thì mình sẽ thay cái nút này nè. Rồi bây giờ mình sẽ thay cái nút này cho anh em xem nha. Rồi ha, và sau khi đưa vô kiểm tra anh em, mình thấy cái mặt này nó bị đứt luôn rồi anh em ơi. Đẩy nhẹ cái nó bị đứt cái mặt luôn rồi, nó bị mất kết nối ở đây nè anh em thấy không? Cái phần này nè nó bị rụng ra rồi, đâu còn xài được nữa đâu anh em. Thôi vậy là mình quyết định là mình tìm một cái mạch khác để mình thay cái nút xịn vô nha anh em. Tại vì thường mấy cái nút này ở ngoài thị trường á, nó bán mấy cái nút mà bình thường với nút dởm không anh em. Thì mình thường là mình sẽ thay một cái nút xịn riêng cho khách nha. Thì bắt buộc là mình phải tìm một cái bản mạch khác. Cái bản mạch này á, mình đụng vô cái nó gãy luôn anh em. Anh em thấy ha, đụng nhẹ là gãy luôn anh em. Đó. Đó. Nó còn có cái chân mà ít mạch, nó còn có chút xíu anh em, bỏ luôn. Rồi mình quyết định mình bỏ cái mạch này nha anh em. Bây giờ là mình sẽ tìm một cái mạch khác mình thay vô. Đây, mạch đó thì hiện tại mình còn nhiều lắm anh em. Thì nút đó là mình sẽ sử dụng một cái nút zin nha luôn nha anh em. Đây. Đây. Đây, có một cái bản mạch mới anh em. Mình đã tháo cái nút cũ ra rồi, mình bỏ. Mình sử dụng cái nút mới nha anh em. Đó. Anh em thấy ha. Thì mình sẽ vệ sinh lại rồi mình lấy cái nút zin đó anh em, nút xịn đó anh em, mình thay vô nha. Đây. Ở đây thì anh em clean mấy cái phần mà chỉ dư này ra hết nha. Này, mình sẽ dùng một cái dây hút chì mình vệ sinh hết mấy cái phần chì nè ha. Rồi.
Cái nãy mình ép quá nó bung cái đường mạch, nó văng đường mạch đi luôn rồi. Mình sẽ lấy một cái khác. Rồi. Sau khi mình lên sạch rồi anh em thì mình sẽ chấm một ít chì lên ha. Chấm một ít chì lên cái phần này. Bên thôi. Rồi mình sẽ lấy một cái nút. Đây. Ở đây mình có một cái nút mà nút mình mua riêng á anh em. Cái này một bọc luôn á. Anh em thấy không? Một bọc nút luôn rồi. Mình sẽ lấy ra một cái ha. Nếu anh em cẩn thận á, thì anh em đo lại nha. Mình cẩn thận thì mình đo lại nè. Anh em thấy mình đo lại coi. Mình đo xem nó còn hoạt động không. Chứ nhiều khi cái nút nó lỗi thì mình cũng đâu có biết được ha. Nếu bị lỗi thì mất công mình phải thay ra thay vô thôi anh em. Đây. Sẽ chấm hai chân này. Ok. Cái nút này còn hoạt động nha anh em. Thì mình sẽ để vô. Rồi bây giờ mình sẽ hàn cái nút mới vô nha anh em. Anh em để ý cái chiều này cho mình. Đó, anh em để vậy cho mình nha. Rồi mình sẽ cho cái chì ở đây nó tan chảy anh em. Một bên trước nha. Bên trước. Đó. Ok. Nếu anh em thấy mấy cái chân nó đúng cái vị trí đó, thì anh em thở ra. Đó. Nó ngay giữa là ok nha anh em. Rồi. Ở bên đây thì mình bên trái thì mình quẹt cho nó miếng chì nữa. Quẹt miếng chì đây nè, cho nó giữ hai bên. Đó. Rồi mình quẹt tiếp miếng bên đây lại. Rồi ok ha. Nó dính rồi anh em. Thì bây giờ là mình sẽ tra phía sau nè. Rồi ok. Nếu mà nó có lỡ dính hai chân lại anh em thấy không? Ở đây hai cái chân nó bị dính đây nè. Thì anh em xử lý cái cách này bằng cách đó là anh em dùng một cái dây hút chì, anh em vuốt cái là nó đi cái lỗi đó thôi, không cần phải sợ đâu. Đây mình có một cái dây hút chì nè anh em, mình vuốt vô một cái là nó sẽ trôi.
Đó anh em thấy ha, vuốt cái là hai chân nó tách ra lại. Ok, vậy là mình đã thay xong cái nút rồi anh em thấy ha, nó dính nè. Còn nếu mà anh em nãy anh em hàn á, anh em không thấy đâu, giờ mình lật ngang lại thì mình sẽ thấy nó hơi xấu cái phần này, thì anh em đưa cái mỏ hàn vô đây em vuốt rồi. Tăng nhiệt độ lên chút anh em, cái nhiệt độ này nó đang thấp quá đó. Nhiệt độ nó thấp quá thì nó chưa có chảy cái chì này ra, nó chưa có bám lên cái chân linh kiện của mình. Bên đây cũng vậy. Rồi ok, bây giờ là mình gắn lên cái giơ con thôi anh em. Phía sau này cũng ok nè, nó dính rồi nè. Bây giờ mình gắn vô cái giơ con nha. Rồi sau khi hàn được cái nút anh em thì mình sẽ gắn vô lại cái men nha. Anh em gắn cho mình nó như vậy nha. Đó. Một con ốc vô đây trước. Rồi mình bẻ cái bò xuống như vậy ha. Rồi mình tiếp tục mình bắt thêm con ốc vào đây. Đó, mình test lại bấm ok nè anh em. Rồi bây giờ là mình sẽ gắn cái nút bên ngoài vô nha. Nó có một phần nút đen bên ngoài anh em, thì anh em đưa vô đây ha. Đó anh em thấy rất là nảy luôn nha. Rồi nếu ok rồi thì mình sẽ gắn cái cọng dây cáp này lại. Rồi. Kế đến là mình sẽ gáp cái men này lại nha anh em. Rồi mình sẽ gắn cái ray này lên lại nè. Gài cái chốt này lại. Kế đến là mình sẽ gắn tiếp cái vỉ ở bên nắp lưng nha anh em. Mình sẽ gắn vào đây ha. Có cổng socket này anh em để hơi xéo xéo nha.
Đó, em đưa vô. Rồi mình dùng cái ngón tay nha anh em không được dùng nhíp nha. Ở đây anh em dùng nhíp á là coi chừng nó sẽ bị bung cái socket này nè. Mình sẽ đẩy lật lại cái này lâu lại. Đó. Có nghe cái tách là ok ha. Rồi kế tiếp là mình sẽ cho vô cái con cáp này. Rồi cái này mình dùng nhíp nha, mình đè xuống. Đè cho nó gặp cái này lại. Ok nha anh em. Giờ mình sẽ đậy cái nắp lưng này lại nha anh em. Rồi anh em bắt con ốc lại cho mình. Nó có 3 con ốc á. Anh em bắt 3 con ốc vô. Rồi ha. Rồi test ok nha anh em. Thì mình dùng cái ngón tay nha. Cái đến dùng ngón tay anh em chạm vô đây nè. Mấy băng keo á. Xem nó còn dính không. Nếu mà nó hết dính rồi anh em tháo nó ra luôn. Cái này mình thấy hết dính rồi nha. Tại vì nếu mà mình để mình dán thêm băng keo nó sẽ bị gập ghềnh đó anh em. Thì mình bỏ cái này luôn. Bỏ cái keo cũ này nha. Này nó hết dính này. Mình tháo ra nhiều quá nó sẽ mất cái độ keo quá anh em. Thì mình sẽ bỏ luôn. Này nó dính vậy ta. Dùng cái này mình kẹp vô. Rồi. Rồi. Cái đó là mình sẽ dùng một cái băng keo mới anh em. Cái băng keo mình đang xài là băng keo xịn nha. Băng keo đây. Băng keo này chuyên dán màn hình đó anh em. Thì mình sẽ dán 1-2 đường ở đây. Tại sao mình phải dán 2 đường anh em? Tại vì nếu một đường thì nó sẽ cái này nó mất dính thì còn cái kia nha. Đây 2 đường. Đó. Rồi xong mình sẽ ịn cái cục pin lên nha. Em vuốt qua vuốt lại cho nó tăng cái độ dính nha. Đó, anh em vuốt gì vuốt như đang massage vậy nha anh em. Đó. Ok. Rồi cái đến là mình sẽ gắn cái này vô cái pin nha. Rồi anh em dùng cái đít này nè, anh em chọt nó xuống. Dạ, để mình phóng to lên cho anh em xem kỹ cái thao tác mình làm nè. Em dùng cái đít này nè, em chọt vô cái đây, kêu cạch là ok ha. Đó. Còn nếu chưa vô chỗ nào thì anh em nhấn xuống. Khi xong á thì mình đóng cái nắp lại thôi. Đây. Nắp lưng này ha. Sẽ cho vô ở trên trước nha, ở dưới sau. Đó. Đó, anh em thấy nó chớp không? Ok nha. Rồi mình sẽ đóng cái nắp lại. Và anh em bắt ốc lại luôn nha. Nó có 4 con ốc anh em. 1 con. 2 con.
3 con ha. Rồi ok anh em. Đó, nút bấm khá ok nha, khá nảy nha, rất xịn luôn. Đó. Rồi, bây giờ mình cắm vô cái máy mình test luôn nha anh em. Đây, mình có cái Steam Deck. À quên, cái Nintendo Switch anh em. Cắm vô mình test luôn. Xem nó nhận không. Ok nha anh em. Này nó nhận nè. Ok ha. Buông ra thì nó nảy về là tốt nè. Ok nha anh em. Rồi. Vậy là mình sửa xong cái tay cầm bị lỗi nút L rồi nha anh em. Rồi kế tiếp là mình sẽ sửa cái tay cầm khác nha. Nếu anh em thấy video mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha anh em. Với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em nha. Nếu anh em muốn donate cho mình hãy bấm cái nút thanh ở bên dưới nha. Cái nút cảm ơn anh em. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Rồi cái đến là cái tay cầm bị lỗi nút R nha anh em. Cái nút R này mình cũng thay nút mới luôn. Ok ha. Thì bây giờ là mình tháo cái nút này ra. Rồi mình sẽ cạy này ra nha anh em. Rồi cái đến anh em sẽ tháo cái chu pin ra. Cái chu pin này anh em cẩn thận nha. Anh em nắm hai cái dây này anh em giật ra. Rồi cái đến anh em sẽ tháo cái socket phía bên dưới nè. Nó có hai cái socket ha. Cái socket ở bên trên. Anh em cạy cái này ra. Làm lấy cái socket ra. Ok nha. Rồi mình sẽ đẩy cái cổng cáp này ra. Cái đó nó là anh em coi cái này nó có bị chóc không. Cái pin này nó bị chóc rồi này nè. Thì chút mình sẽ dán lại cái cục pin đó luôn. Nó bị chóc nè. Đây, trước hết mình tháo mấy ốc này ra trước. Nó có 3 con ốc nè. Anh em tháo cho mình 3 con ốc này. Đây. Cái đến đó là anh em, nó có một cái cổng cáp ở dưới này nè anh em. Đó. Anh em chọt cái bích vô ha. Chọt cái nhíp vô đây, anh em lấy cái chốt này lên.
Đó. Và anh em rút cái chốt này ra. Đó. Cái cục pin này thì tháo ra luôn nha anh em. Ý, nó bị gãy rồi. Thì hồi mình sẽ dán cái cục pin lại. Cái tay này cũng bị rớt nhiều hay sao, nó bị bung tà lông hết trơn anh em. Tháo này luôn. Thì hồi mình sẽ lấy băng keo mình dán này lại nha. Chỗ này nó bị gãy rồi. Bỏ qua một bên đi. Rồi. Cái nút đây nó bị mất cái lò xo rồi nha. Nó có một cái lò xo ở đây nè anh em. Mình không thấy cái lò xo của nó nữa. Ở đây nó thiếu hai cái lò xo nữa nè anh em. Ở trong đây nó có hai lò xo nữa nha. Bị mất cái lò xo luôn nè. Mình nghĩ này á, cái tay cầm này nó làm rớt anh em. Nó làm rớt, nó bung cái nút ở đây luôn nè. Rồi, thôi vậy là mình tháo cái men này ra, mình xử lý trên cái men nha anh em. Đối với những cái tay cầm ở bên tay trái á, thì mình có một cái bẹ dây, thì bên phải thì nó lại khác nha. Bên phải thì nó dính lên cái men luôn. Cái nút nó dính lên men ha. Cái này bị gãy luôn anh em. Cái này bị gãy luôn rồi. Hư quá trời luôn. Thôi mình tháo cái men ra đi. Rồi, ok ha. Mình tháo được cái men ra rồi. Mình tháo cái cổng cáp này luôn. Rồi. Thì cái nút mình sẽ cần thay là ở đây nha anh em. Để mình zoom lại cho anh em xem ha. Đây, cái nút này. Anh em thấy rõ không? Đó. Nó bị bung hết chân luôn rồi anh em. Hơn là nó còn hai chân này ha. Với hai cái máu nè. Chân bên trái thì nó bị đứt luôn rồi. Thì mình sẽ soi với cái kính hiển vi cho anh em xem nha. Nó bị đứt hết trơn rồi. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành thay cái nút này và làm cho anh em xem nha. Nếu anh em thấy video mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký nha, để mình có động lực á, làm nhiều video hơn để gửi đến anh em nha. Còn anh em nào muốn hỗ trợ mình, hãy bấm nút cảm ơn bên dưới nha, nút thank đó anh em. Anh em cho nhiều cũng được á, để mình có kinh phí để duy trì cái kênh này nha. Rồi, cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Rồi anh em nhìn thấy trên cái kính hiển vi anh em, thì những cái chân này mình còn xài được nè. Thì mình sẽ sử dụng hai chân này á, để kết nối anh em. Cái chân này nó mất cũng được, không sao nha. Và hai cái chỗ này ha. Rồi bây giờ là mình sẽ tiến hành làm cho anh em xem nha. Và anh em làm theo các bước của mình. Nếu mà anh em không hiểu chỗ nào á, thì anh em comment ở bên dưới nha. Rồi bây giờ là mình sẽ dùng một cái dây hút chì nha anh em, để mình liên sạch những cái chì mà dư nè. Và anh em chỉnh cái mỏ hàng mình lên nhiệt độ cao cao một chút nha.
Rồi. Sau khi mình clean vậy rồi mình sẽ dùng một cái dây hút chì sạch nha anh em, mình hút sạch các chì luôn. Mình hút sạch mấy cái chì dư còn lại. Rồi sau khi mình hút sạch chì anh em thì mình sẽ hàn cái nút mới vô nha. Anh em dùng một cái chì mới anh em tra vô một chân thôi, thì mình sẽ không tra liên tục những cái chân khác nha anh em, mình sẽ cố định một chân trước, rồi mình sẽ cố định cái chân bên đây nha. Đó. Rồi mình sẽ lấy một cái nút mới nha anh em, mình gắn vô. Đây, mình có một cái nút mới nè. Anh em cẩn thận thì anh em đo lại. Mình sẽ đo lại ha. Ok. Đo xong thì mình cắm lên thôi. Anh em để theo một chiều như vậy nè. Đó, anh em để xuống như vậy cho mình. Mình sẽ cho vô một chân trước. Đây, mình sẽ cho vô cái chân bên đây. Anh em nói rớt đâu rồi? Anh em lấy ngón tay anh em để lên. Cho nó chảy cái chân này ra. Ok anh em thấy những cái chân này nó ngay á, thì mình nếu mà chưa ngay thì mình sẽ xê dịch lên chút nhé. Ok, giờ thấy ngay rồi nha anh em, nó ngay giữa nè, thì mình sẽ lấy một cái chì á, mình tra tiếp bên đây. Rồi tra tiếp bên đây. Rồi khi mà tra hai bên ok rồi anh em, thì anh em nhấn vô thử rồi, và mình lật cái men này lại ha, mình xem coi nó ăn chì hết chưa. Ở đây mình chưa thấy nó ăn vô nè anh em. Bây giờ mình vuốt thêm nha. Đó anh em, cho nó ăn lên trên cái miếng nhôm này nha. Bên đây cũng vậy. Bên đây mình coi nó ăn lên hết chưa. Mình sẽ quẹt để cho nó ăn lên. Đó. Ăn lên cái miếng nhôm như vậy là ok ha.
Nếu mình nó chưa đủ nhiệt độ anh em thì anh em tăng nhiệt độ lên chút nha. Cái miếng đồng á, cái miếng đồng này nó dẫn nhiệt tốt lắm, sẽ tăng nhiệt độ lên chút đó, nó ăn lên như vậy là ok nha. Còn nó không bám lên đó là nó sẽ rất là dễ bị chóc ra. Bên đây cũng vậy. Rồi ok nha anh em. Thì tiếp tục á, mình sẽ hàn những cái chân phía dưới nè. Đây, nó còn những cái chân phía sau này ha, thì mình sẽ hàn luôn. Thì anh em đưa cái đó. Nếu mà nó bị dính như vậy á, mình sẽ vuốt nó ra nha. Sẽ dùng cái dây hút chì anh em, mình vuốt ra. Rồi, ok ha. Rồi, nó dính như vậy là ok rồi nè. Thì mình sẽ, bây giờ là mình chỉ việc là mình ráp cái men lại thôi nha. Xong rồi. Rồi, khi mình hàn xong cái mặt này rồi anh em, thì mình gắp lại thôi. Ok. Rồi để gắp lại. À đây mình quên nữa anh em. Nó đây thiếu cái lò xo nè ha. Rồi ở trên đây nó thiếu hai cái lò xo luôn nè, anh em thấy không? Thì mình sẽ tìm mấy cái lò xo để mình gắn luôn cho khách luôn nha anh em. Mình tìm được ba cái lò xo nha anh em. Thì bây giờ là mình sẽ gắn ba cái lò xo này vô cái Joy-Con cho khách nha. Này khách không có yêu cầu luôn mà mình sẽ thay cho khách nha anh em. Tại vì mình thấy cái Joy-Con của khách á, nó bị thiếu nhiều quá nên mình thay luôn á. Chứ khách không yêu cầu nha. Rồi. Đây mình sẽ cạy cái này ra ha. À, có hai lò xo nó bị tuột vô trong nên em ơi. Hai cái lò xo này nó bị tuột vô trong ha. Đây, không phải nó bị mất nha. Mình sẽ lấy lại hai lò xo này mình xài luôn. Đây. Hai lò xo nó phải nằm như vậy nè. Đó. Đó, anh em thấy không? Một cái ha. Chứ một cái thì nó phải nằm như vậy. Hai cái lò xo. Rồi mình sẽ gắn cái nút này vô luôn. Sẽ ép xuống nha. Sẽ ép nó xuống. Đó. Và anh em nó thấy như vậy là ok nè. Rồi mình chỉ cần dùng một cái lò xo để mình gắn cho cái nút R thôi nha. Này. Cái đến là mình sẽ tháo cái cọng cáp này ra. Sẽ gắn như này.
Rồi cái đến là mình sẽ thả cái này vô, thả cái mạch này vô nha anh em thả mạch vô đây. Thả cái mạch này vô, cái đến là mình sẽ cho cái này vô. Cái socket này anh em cho vô cái đây ha, cho nó vô vậy nè, rồi anh em gài lại. Rồi cái đến là anh em sẽ bắt ốc lại nha. Rồi mình bắt ốc cố định lại. Nó có hai ốc bên đây nè, con ha, với con này sẽ bắt cố định lại. Rồi cái đến là mình sẽ gắn cái cục rung vô. Rồi sẽ gắn tới cái sợi tiếp vô. Rồi kế đến là mình sẽ gắn cái con cáp này vô luôn nha. Rồi kế đến là mình sẽ gắn cái lò xo vô đây, tạo cái độ nảy nha anh em. Lò xo vô cái nút này. Vì anh em nếu mà gắn cái nút mà không gắn lò xo nó sẽ không có cái lực gì đó để nó đẩy cái nút về nha. Nó giống như gì nè, anh em khi anh em nhấn vô ha, nó có một lực để nó đẩy về phụ á, giúp cái nút anh em nảy hơn. Rồi ha. Rồi bây giờ là mình sẽ dán lại cái nút này nha anh em. Mình dán lại cái băng keo cái cục pin chỗ cái ray chứ, cái khay này. Rồi dán lên. Rồi mình đặt cái khay này lên ha, mình ịn vô cho nó dính. Bóp cho nó cố định chút xíu nha. Rồi sau đó là mình sẽ gắn cái này vô luôn. Chưa, mình gắn cái cọng dây anten này trước nha. Rồi cái đến là mình sẽ gắn cái khay này vô ha. Anh em thọt vô cái lỗ này nhé. Rồi khi nó vô anh em lấy cây nhíp á, anh em lạy nó cái lạy xuống. Rồi ok ha. Rồi cái đến là mình sẽ gắn cái này vô nha anh em. Mình lấy cái này vô. Rồi anh em kế đến là anh em bắt ốc lại, cố định lại.
Rồi anh em để cái cọng anten nó nằm phía vô đây trước nha. Mình gài cái cọng dây này vô. Rồi. Kế đến là mình sẽ gắn cái cọng cáp này vô. Cáp này là cáp tín hiệu á anh em. Rồi anh em gắn cáp tín hiệu xong anh em lấy cây nhíp anh em lạy nó xuống ha. Rồi giờ mình gắn tới cáp pin nữa là xong nha. Có cáp pin nè. Rồi mình đậy lại thôi. Anh em cho nó vô phía đầu trước nha. Rồi cái phần dưới anh em cho nó vô sau. Rồi ok nha anh em. Anh em bấm nút R thử là thấy nó nhảy đèn đó là ok nè. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt ốc vô. Khi bắt ốc xong thì mình cắm vô cái Nintendo Switch đó để kiểm tra lại nha anh em. Thì mình sửa cái gì xong là mình cũng phải kiểm tra lại nha. Rồi ok. Xong rồi nha anh em. Rồi bây giờ mình sẽ cắm cái tay cầm này vô để mình test nha anh em. Nãy đó mình sửa cái nút R đó anh em. Thì mình nhấn thấy ok ha. Nó khá nhạy nha anh em. XABI. Anh em nhấp á thì xem nó có bị double click không nha. Cái này nó không bị nè. Ok nha anh em. Thì mình sẽ test tới hai cái nút nhỏ nha. Ok nè. Ok ha anh em. Vậy là mình đã hoàn thành sửa xong cái tay cầm này rồi nha anh em. Nếu anh em thấy video của mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha anh em. Với một cái nút đăng ký. Nếu anh em nào muốn ủng hộ mình để duy trì cái kênh này á, thì anh em cho mình một cái nút thank nha. Donate cho mình bao nhiêu cũng được nha anh em. Tùy lòng hảo tâm của anh em nha. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Chúc anh em nhiều sức khỏe và thành công nha. Rồi kế đến là mình sửa cái tay này nha anh em. Cái tay này cắm vô cái thân máy á, nó báo vẫn nhận nha. Và mình rút ra thì nó không thấy nó nhận nha anh em. Để mình tháo cái máy này ra coi bên trong nó làm sao nha anh em. Cái rút ra mà chế độ Bluetooth đó thì nó không thấy nhận, nhưng cắm vô máy thì nó lại nhận nha. Cái này mình sợ nó bị treo cái bên trong thôi. Đây. Mình sẽ tháo cái cục pin nè. Mình sẽ tháo pin ra mình cắm lại thử. Có những trường hợp mà mình tháo pin ra cắm lại thì nó lại nhận anh em. Sao cứng quá ta. Đó. Và tiện thể là mình vệ sinh cái chỗ này luôn. Nó có một cái socket ngay đây nè anh em. Thì mình xịt một ít dung dịch vô để mình vệ sinh thôi. Đó, nó có socket ngay đây nè. Xịt dung dịch vô đây ha. Đó. Rồi mình sẽ lấy cái bàn chải mình chà nó. Ok. Rồi mình sẽ cắm pin lại nha. Cắm pin lại thử. Xem nó còn bị cái lỗi đó không nha. Rồi, bây giờ mình ráp vô nha.
Rồi bây giờ mình sẽ cắm vô cái thân máy để mình test lại thử này. Cắm vô thì nhận rồi anh em. Để mình rút ra coi nó còn nhận không nha. Rút ra thì nó không thấy anh em. Mà mình thấy có cái mạch XLR ở đây nó bị có vấn đề nè ha. Và cái nút reset này mình không giữ reset được anh em. Thì mình sẽ thử thay cái mạch nút này để mình reset cái máy này ha. Coi nó nhận không nha. Cái này nút reset là thua nè. Nó không nhận nút reset. Rồi mình sẽ tháo cái main này ra nha anh em. Tháo cái main này ra để thay cái nút SLR nha. Nút đó nó có vấn đề. Mình không biết coi nó có bị đứt không ta. Không thấy đứt nha. Cái mạch này hơi cong á. Cái mạch này nó hơi cong. Nó không sát hay sao. Không thấy đứt. Ở đây thì mình không thấy đứt mạch nha. Đây còn nguyên nè. Mình sẽ tháo cái này ra, mình gắn lại cái mạch đây. Sẽ gắn lại cái mạch này. Rồi mình sẽ bắt ốc lại. Cái mạch SLR anh em gắn ra tháo vô nhiều lần đó, nó sẽ bị giống như nó bị giãn anh em. Nhiều khi anh em gắn lại nó cũng không nhận đâu. Bản thân cái nút nó bị giãn rồi. Cái socket đó, nó bị giãn ra thì anh em gài vô đó, nó không sẽ ăn chân á. Thì bắt buộc mình phải tìm một cái mạch SLR đó, nó có cái bản dày hơn một chút xíu thôi. Rồi mình sẽ gắn vô lại mình test nè. Rồi mình đẩy lại thử.
Ok nè anh em. Giờ mình thử reset thôi ha. Anh em giữ cái nút nhỏ thì cái Joy-Con anh em sẽ được reset nha. Rồi mình cắm vô coi cái máy mình nó nhận. Rồi mình sẽ cắm vô cái máy. Ở đây đây, có cái máy đây. Nó sẽ nhận như cái tay mới anh em. Sẽ giữ cái nút nhỏ này coi nó nhận không. Nó chạy qua chạy lại mà nó không thấy nó báo, nó không thấy báo Bluetooth anh em ơi. Thì cái mạch Bluetooth của cái này nó có vấn đề anh em. Nó vẫn nhận nha. Nhưng Bluetooth thì không thấy. Nên thử coi mình mở Bluetooth lên chưa. Bluetooth có mở nè anh em. Rồi cái này là bị lỗi Bluetooth rồi nha anh em. Không phải là lỗi bình thường. Nó bị lỗi cái mạch Bluetooth rồi. Rồi cái này mình sẽ để sửa sau nhau. Rồi mình tháo cái Joy-Con này để kiểm tra anh em, thì mình thấy cái chỗ này nó bị có vấn đề này anh em. Nè anh em nhìn, zoom lại cho anh em nhìn ha. Nó bị mất cái con thạch anh anh em. Ở đây nó có một con thạch anh để Bluetooth hoạt động anh em. Thì con thạch anh này nó bị bung rồi nè. Anh em thấy không? Ở bên con thạch anh này là của MFC hay gì á thì nó còn nè. Đó, thạch anh thì nó giống như vậy ha. Cái này nó bung cái đầu ra luôn rồi anh em thấy không? Thì cái này á, bắt buộc là mình phải thay con thạch anh mới nha anh em. Chứ không thay con thạch anh khác á, thì cái mạch mình nó không kết nối Bluetooth được đâu. Rồi mình sẽ tiến hành thay cái con thạch anh mới cho anh em xem nha. Thì cái cách hàng á, cũng rất là đơn giản, không có phức tạp đâu. Rồi ở đây á, mình có một cái main á, mà cái con thạch anh nó còn sống nè anh em. Thì mình sẽ tháo con thạch anh trên cái main này ha, và gắn vô cái main của khách nha anh em. Đây mình sẽ quay cái clip hướng dẫn để mình hướng dẫn anh em tháo cái con thạch anh này ra nha. Cái này nó hơi cao quá anh em, nên cái máy mình nó focus không được. Thì mình cho nó thấp xuống ha. Đây anh em thấy con thạch anh ha. Đây nó có một con thạch anh ở đây nè anh em. Giờ mình khò ở phía dưới á, để mình lấy con thạch anh này ra nha. Tại vì mình không có khò phía trên là anh em biết sao không? Khò phía trên á, nhiệt độ nó cao, nó có thể là mà chết con thạch anh nha anh em. Rồi mình sẽ tiến hành khò bên dưới để mình lấy cái con thạch anh này ra.
Tại vì cái yêu cầu của mình là muốn lấy để xài anh em, chứ không phải mình tháo bỏ, nên anh em chịu khó là khò bên dưới nha. Đó. Và để khò được anh em chỉnh nhiệt độ cho mình là mức 3 nha anh em, và gió là mức 2 thôi. Thì khi đó mình khò sẽ nó không làm bong cái mặt của mình. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành khò cho anh em xem nha. Đây mình sẽ có một cái máy khò ha, mình sẽ khò phía dưới đây. Và để khò được anh em cho một ít mỡ hàng lên nha. Đó. Rồi mình sẽ khò chung quanh này ha. Và nếu anh em muốn tăng nhiệt độ anh em phải tăng từ từ thôi, anh em đừng tăng gấp quá, chỗ này nó sẽ bị sốc á. Cái men này nó hơi nhỏ nha anh em. Lâu mình sẽ thăm nó coi nó chảy chân chưa nha. Đây. Rồi, bây giờ mình tăng nhiệt độ lên 3,5 nha. Rồi, mình tăng lên mức 4 luôn. Khi này là mình bắt đầu lấy con IC ra được rồi nè.
Rồi ok anh em, mình đã lấy ra được rồi ha anh em. Rồi cái đến là mình sẽ lấy con IC này ra nha anh em, và mình phải lấy một cái miếng băng keo cách nhiệt đó mình che lại. Thì ở bên đây nó có phần nhựa nè, mình phải che lại bớt nha, cho cái nhiệt độ nó đừng có ăn lên mấy phần nhựa này, nó sẽ bị cháy anh em. Thì mình sẽ dùng một cái băng keo cách nhiệt nha, ở nhiệt độ cao luôn á. Rồi bây giờ là mình sẽ tháo cái con IC này ra nha anh em. Cái con thạch anh chứ, mình nói lộn, đây là con thạch anh nha anh em. Sẽ tiến hành tháo con thạch anh này ra và thay con thạch anh mới vô. Rồi bây giờ là mình sẽ tiến hành làm cho anh em xem nha. Trước hết là mình sẽ để ở nhiệt độ nó thấp thôi nha, mình sẽ không để nhiệt độ cao, cỡ gió 3 thôi. Mình sẽ để một cái miếng mỡ hàng lên trước nha. Đó. Mình sẽ cho một ít mỡ hàng lên trước và anh em khò cho nó vòng vòng như vậy. Rồi cái đến đó là anh em tăng nhiệt độ lên chút nha, tăng nhiệt độ lên 4 rồi, anh em khò xéo như vậy cho mình. Rồi rồi ok ha. Thì xong rồi mình sẽ để cái con thạch anh mới vô nha anh em. Cái con thạch anh nãy mình mới lấy ra, và anh em nhớ để đúng chiều nha anh em. Đây. Đây. Sẽ để con thạch anh vô. Ở đây á, mình cái chiều của nó là sao ta, mình coi lại nha anh em. Đây cái con những cái chân này á, mình nó có những cái số trên đây nè anh em. Thì mình sẽ dùng cái mình sẽ dùng một cái ít dung dịch đó anh em vệ sinh cho nó, thấy được cái chân nha. Nó có số ở trên cái lưng đó anh em. Ở đây mình không thấy được cái số nào hết. Đây anh em thấy ha. Đó 56 này anh em thấy không? Hồi nãy cái chiều của cái đây là chiều 56 này ha. Hồi nãy anh em nhớ không? Ở trên cái hình nãy mình chụp lại anh em, 56 là theo cái hướng của cái đây. Số 5 số 6 ở dưới đít này anh em. Bên trái ha. 56 nè. Thì nó theo cái chiều của cái mũi tên đó anh em.
cái chiều của cái mũi tên là nó quay trở về đây ha. Vậy là đúng của nó là vậy nè anh em. Đó, đúng của nó là vậy. Vậy ha. Đây mình zoom xuống cho anh em xem ha. Đó. Đây 56 theo cái chiều mũi tên là ở đây ha. 56 là đây. Cái này không thấy luôn. Nè, số 5, số 6 nè. Số 6 ok anh em. Đúng rồi. Số 0 là dưới đây. 0440. Ok, rồi vậy là đúng rồi nha anh em. Vậy mình hàn vô lại nè. Mình sẽ để cho cái con này nó ngay cái vị trí này. Và mình hàn lại. Rồi. Đó. Giờ mình sẽ để cho nhiệt độ nó ở mức 3. Mình cho nó hơi ấm ấm xung quanh trước nha. Mình làm cho nó thích nghi nhiệt từ từ cho nó không có bị sốc anh em. Rồi. Kế đến là mình sẽ tăng nhiệt độ lên là mức 4 nha. Bây giờ là nó sẽ tan chảy ra luôn đó anh em. 5 6. Đó, anh em thấy cái chân nó chảy ra không? Rồi nó chảy ra vậy thì mình xả nhiệt ra được rồi anh em. Mình không cần phải thổi nhiệt vô nữa đâu. Nè nó khô lại nó nhiệt độ nó thấp xuống là tự động dính vô nè ha. Đó anh em thấy. Rồi bây giờ mình để cho nó cái men nó khô á, nó nguội lại á, rồi mình sẽ tiến hành mình test nha anh em. Nè anh em thấy số 5 số 6 không? Nãy mình có chụp nè anh em. Số 5 số 6 này là theo hướng của chiều mũi tên nè. 40 nè ha. Thì mình nhớ mình gắn đúng chiều đó là ok anh em. Rồi ha. Rồi bây giờ mình đợi cho cái men nó nguội á anh em. Rồi mình sẽ test cho anh em xem. Rồi mình thay xong cái con thạch anh rồi nha anh em. Thì bây giờ á, anh em muốn test lại á, thì anh em làm theo cách của mình nha. Thì mình có cái men ha. Rồi anh em sẽ gắn cái men này vô cái mạch XL, XR nha anh em. Thì cái mạch này nó có cái nút mà reset á, thì anh em giữ cái nút đó thì nó sẽ kết nối với cái máy Nintendo Switch á. Thì mình sẽ lợi dụng cái tính năng đó để mình check cái Bluetooth coi nó nhận chưa nha. Thì bây giờ mình mở cái máy Switch lên luôn nè anh em. Đó, mình sẽ vô cái mục này nha. Thì anh em vô được cái mục này, anh em bằng cách là anh em vô cái controller này ha. Anh em vô cái chức năng controller này. Rồi anh em bấm vô Generate Order nha. Thì nó sẽ ra cái mục này. Thì lúc mà cái tay cầm của anh em á, giữ cái nút mà nhỏ ở giữa hai cái nút XLR á, thì nó sẽ tự động kết nối nếu anh em mở cái chức năng này lên nha. Thì mình sẽ để chức năng này qua bên.
Thì ở đây nó chưa có Bluetooth á, chưa có cắm cái dây Bluetooth đó, thì nó tín hiệu nó sẽ rất là gần ha, thì mình phải để kế bên cái mạch luôn. Bây giờ mình cắm một cái nguồn vô nha anh em. Đó, cái đó nó là anh em sẽ giữ cái nút nhỏ phía sau này cho mình nha. Nó có một cái nút nhỏ ngay đây nè, thì anh em bấm cái nút giữa để nó giống như cái nút này nè anh em. Đó, cái nút nhỏ là nút này ha, mà mình không có lật cái men này lên được nha anh em, tại vì mình đang cắm vậy á. Thì nếu mà anh em lật như vậy thì nó sẽ đứt dây này kia, thì mình sẽ để theo cái vị trí này luôn, mình sẽ nhấn giữ cái nút này ha. Thì anh em sẽ thấy cái đèn nó chạy qua chạy lại nhau. Đó, thì họ anh em sẽ thấy cái máy mình nó, tay cầm mình nó sẽ được be với cái đây anh em thấy ha, chỗ này nè, nó được be với cái máy ha, là ok nha. Hồi nãy nó mới nhảy lên đó anh em, mình này mình để xa quá nó không nhận được. Rồi mình sẽ nhấn lại nè anh em thấy. Bấm ra ha. Đó anh em thấy ha, nó nhận nè, là ok nha anh em. Thì cái này á thì mình sẽ gáp lại rồi mình cắm vô máy thử coi nó có hoạt động này bình thường nha. Thì ở đây mình chỉ test thôi nha anh em. Vậy là ok nha anh em. Rồi cái tay cầm này mình phía xong rồi nha anh em. Bây giờ mình cắm vô để mình test lại nha. Rồi mình sẽ bấm vô đây ha. Thì anh em thấy á, mình cắm vô thì nó nhận nè anh em. Thử mình rút ra coi nó nhận không nha. Rồi nó vẫn nhận nha anh em. Vậy là ok rồi nha anh em. Thì mình sẽ vô kiểm tra lại nút luôn. Đây, XABI nè anh em. Này là mình đã rút ra rồi nha. XABI ha. Ok nha anh em. Và hai cái nút nhỏ nè cũng ok luôn. Thì sẵn mình kiểm tra cái joystick luôn nha anh em. Joystick ngon nè. Rồi ha. Cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Nếu anh em thấy video của mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha anh em, với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em nha. Còn nếu mà anh em muốn donate cho mình để duy trì cái kênh này á, thì hãy bấm vô nút cảm ơn ở bên dưới nha, nút thank á anh em. Thì anh em muốn donate bao nhiêu cũng được. Thì mình xin cảm ơn anh em luôn. Thì chúc anh em thật là nhiều sức khỏe nha và thành công. Rồi ha, kế đến là mình sửa tiếp cái tay cầm này, nó cũng ghi mất kết nối luôn nha anh em. Mà mình bấm hai cái nút đèn này thì mình thấy nó không hoạt động nè. Để mình tháo ra mình kiểm tra coi nó bị gì nha. Để tháo được cái tay cầm này anh em tháo 4 con ốc nha. Nó có 4 con ốc lưng à. Cái tay này giống tay phép của anh em. Để mình coi có phải tay phép không nha. Ồ, tay phép anh em ơi. Ủa, cái tay này sao bị tháo pin ra ta? Tay này tay phép rồi. Tay này bị tháo pin. Cắm vô thì nó vẫn còn sáng nè. Tại sao tháo pin ra ta? Rồi mình cắm vô luôn nha.
coi nó có nhận cái máy không. Tay này tay phép rồi anh em ơi, tay này chắc mình nếu mà hư mình không sửa đâu. Rồi, mình gắn tạm lại rồi mình cắm vô máy coi nó nhận không nha. Rồi mình sẽ cắm vô máy coi nó nhận không nha. Cái tay này nó bị tháo chốt pin, tại sao mình không biết nguyên nhân vì sao nó tháo cái chốt pin nha anh em. Thì mình cắm cái chốt pin lại thì nó hoạt động nè anh em, chả hiểu. Mình rút ra thì nó sẽ nhận Bluetooth nè. Cắm vô thì nó nhận nè. Rồi ok ha, cắm lại chốt pin thôi, không có gì hết. Rồi xong cái tay này nha anh em. Tay này tay phép, chắc tay kia cũng vậy thôi. Để mình tháo luôn cái tay kia ra mình kiểm tra luôn nha. Đây, một cái tay y chang tay nãy nha anh em. Mình nghĩ nó cũng bị chắc cái lỗi đó quá. Để mình tháo ra thử coi. Thường mấy cái dòng phép này mình không có sửa anh em. Đây cũng bị tháo chốt pin nè. Không biết cục pin này nó có vấn đề gì không mà tại sao tháo cái chốt pin này ra cho anh. Có bị chạm hả ta? Cái cắm pin vô thì nó nhận nè. Cái bạn cắm vô cho khách luôn, thấy nhận bình thường. Rồi hai tay này nhẹ nhàng ha, không cần sửa gì hết, vẫn ok. Ok rồi mình cắm vô cái máy luôn nha anh em. Ở đây mình có cái Nintendo Switch nè, cắm vô. Nó nhận nè anh em, rút ra nè ha, cắm vô nè, vẫn được nè anh em, kết nối được ha. Coi nút nôi này kia bình thường không nè, XABI nè ha. Ok ok, hai nút nhỏ ha. Ok ha, ok nha anh em. Rồi vậy hai cái tay này thì không có vấn đề gì á. Rồi còn một cái tay cuối cùng nữa. Cái tay này có vẻ là nặng nhất trong số các tay hồi nãy giờ mình làm nha anh em. Để mình mở ra thử coi. Đây, nó bị đứt đường mạch rồi anh em. Cái này chắc rớt quá. Đây có thay pin nè ha, rớt đường mạch nè, rách cái mạch kết nối ha, ở bên đây nè. Rồi mình tháo này ra luôn, cái này thay pin, tháo chục pin luôn. Giờ mình sẽ coi cái men này nó còn chạy không nha. Rớt kiểu này chắc khả năng sống cũng thấp á. Rồi mình tháo này ra luôn nha. Cái này có thay luôn nha, cái joystick này có thay luôn nè. Cái cổng cáp này bị đứt nè, tháo bỏ luôn. Đó. Cái này bị vỡ nha anh em. Cái này chỗ này bị vỡ nè, anh em nhìn. Nó bị vỡ lên nha. Để mình coi cứu được không. Không cứu được thì phải thay nha anh em. Đó.
Rồi. Mình sẽ tháo cái men này ra luôn á. Tháo cái men này ra luôn để mình test lại. Cái này là bị rớt rồi anh em. Đó, con cáp này. Tháo hai con ốc này nha. Còn rồi. Thì mình xong á, mình sẽ soi cái này giữa kính hiển vi coi nó còn chết gì nữa không nha. Rút cái men này ra luôn. Rồi mình sẽ rút cái cục rung ra, bỏ qua bên. Rồi. Bây giờ mình sẽ cắm cái mạch test dòng vô để mình test coi cái men nó còn hoạt động không nha anh em. Rồi mình tính tiếp. Này, cái cục pin mới thay. Rồi. Rồi bây giờ mình lấy cái mạch test dòng ra để mình test nè. Sẽ cắm vô cái chui nè. Rồi. Rồi anh em thử nhấn một cái nút bất kỳ á, coi cái dòng nó có nhảy không. Đó, nó nhảy nhấp nhấp vậy là chạy nè anh em. Em thấy không? Nếu anh em bấm cái nút này nè. Đó, nó nhấp nhấp nè anh em thấy hả? Cái men anh em vẫn còn hoạt động nha. Nó nhấp nhấp mà nó trở về không đó là ok. Mà nó không nhảy là mệt đó nha. Đó, ok nha anh em. Vậy là cái men này còn hoạt động nha. Thì mình sẽ kiểm tra tới các socket nha anh em. Socket. Ok. Vậy là mình sẽ kiểm tra tới socket này. Rồi. Có socket XL, XR nè. Thì mình sẽ kiểm tra cái socket này trước. Xem nó còn hoạt động không. Nếu mà còn hoạt động thì nó sẽ sáng, nó chạy tới chạy lui á. Cái mạch này nó bung rồi anh em. Ok, vẫn còn cái chốt định vị là ok. Rồi, cắm này vô. Rồi, nhấn nút thử. Đó anh em thấy cái đèn nó sáng qua sáng lại không? Đây này. Vậy là còn hoạt động nha anh em. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra tới cái socket mà kết nối với cái thân máy nha anh em. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra tới socket mà kết nối với cái thân máy anh em. Thì anh em thấy ở đây nó có một cái vấn đề nè. Đây, mình cho anh em xem ha. Anh em thấy nó cảm giác như nó bị vỡ chỗ này nè. Đó anh em thấy.
chỗ này mới bị vỡ ha, có một cái chân nó bị vỡ chỗ này. Đây, có một chân nó bị vỡ nha. Đây, có một chân nó bị vỡ đây nè. Đó, mình sẽ khởi này lên cho anh em xem. Khởi này gạch, đó, bị vỡ nha anh em. Thì cái chỗ này mình sẽ lấy băng keo mình dán lên thử coi cứu được đây không. Một cái băng keo, lấy băng keo xịn anh em dán ngang qua, rồi mình sẽ tính tiếp nha. Mình sẽ lấy một miếng băng keo mình dán ngang qua cái chỗ này nè anh em. Thì cái này mình ráng cứu thôi nha anh em, còn nếu không mình thay cũng được. Mà mình thay á thì nó tốn thời gian, với nhiều khi nó cứu được mà mình thay thì nó sẽ không hay ha. Thì mình cắt một miếng băng keo thử coi, mình dán vô đó thì nó ok không. Này băng keo 2 bạch mà. Hơi dày chút ha, mình cắt mỏng lại. Mỏng lại chút xíu rồi. Đó. Mỏng đây. Ok ha. Rồi nó bị còn một cái miếng gì nó cắn ngang đây nè anh em. Thì mình khởi bỏ cái miếng đó ra coi được không nè. Đây, miếng gì nữa. À, cái này không phải, cái này giống như một cái gì nó chảy ra anh em. Thì chắc anh em nào cố tình muốn hàn lại á, mà hàn không được nè, nó chảy cái keo ra nè. Thì cái này á mình thấy cũng không cần đâu anh em, mình xỏ cái socket vô đây mình kẹp nó lại là ok rồi. Nó chịu kẹp lại là mình đụng tiền nha. Cái chỗ đó thì chắc mình nghĩ không cần đâu anh em. Mấy cái chân này anh em thấy răng này kia nó kẹp lại nè. Rồi, mình dán vậy là được rồi. Rồi, mình tìm một cái socket mới á, mình thử gắn vô rồi mình cắm với cái mình thử cắm với cái thân máy coi nó nhận không nha. Rồi ha. Trước khi mà mình ráp cái men vô lại anh em, thì mình sẽ cắm cái men này với cái socket thử coi nó có nhận được cái socket không nha anh em. Mình sợ nó hư bên đây nè ha, mình sẽ cắm thử xem nó nhận không nha. Không thấy nhận anh em ơi. Đây, mình thử cắm rồi.
Rồi sao nó không nhận ha, để mình kiểm tra lại thử coi. Thì cái này bị đứt rồi anh em ơi, cái mạch này bị đứt rồi, xui quá. Cái mạch này mình ráp vô là nó bị đứt một đường này nè. Thôi mình tìm một cái mạch khác nha anh em. Rồi sau một hồi lùng sục tìm kiếm thì mình cũng tìm ra được một cái cổng cáp còn nguyên vẹn nha anh em. Thì mình cắm vô cho anh em xem luôn. Và mình test xong thì mình sẽ ráp lại hết luôn nha anh em. Và mình xong thì mình sẽ test lại một lần nữa cho anh em xem nha. Đó anh em thấy ha, lúc này mình cắm vô á, đó anh em thấy cắm vô lỡ nhận ha anh em. Để mình đẩy ra ha, cắm vô nè. Đó, anh em đợi chút xíu nha, nó sẽ nhận. Tại cái này nó không có pin đó anh em, nó có pin là nó bị cái trường hợp như vậy. Đó, nó nhận nè. Đó, ok ha anh em. Thôi bây giờ là mình sẽ ráp lại luôn nha anh em, rồi mình test lại cho anh em sau. Rồi mình đã hoàn thành ráp cái này lại rồi nha anh em. Thì bây giờ là mình sẽ cắm vô cái máy này để mình test lại coi nó nhận không nha. Ok ha anh em, cái máy nó nhận ok nè nha. Thì nó báo sạc pin đó. Ha. Đó anh em thấy ha. Vậy là mình đã hoàn thành sửa xong cái tay cầm này rồi nha anh em. Nếu anh em thấy video mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha, với một cái nút đăng ký, để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em nha.